Ngay tận thế ấp đến, cả nhà tôi canh cái siêu thị nhỏ đấy ắp đồ. Mà vẫn chết đói thê thảm, chỉ vì bà nội thích kiểu khổ dầm. Ngày nào cũng chỉ cho tụi tôi ăn một bầu bánh quy. Nhưng khi tụi tôi chết hết, bà lại ung dung ăn đồ độc chờ cứu viện. Mở mắt ra lần nữa, cả nhà ba người trở về thời điểm mưa lớn vừa bắt đầu. Đúng lúc bà nội kéo tôi dậy khỏi giường. Đồ lơi chảy thay. Sầm đánh âm ầm mà ngủ ngon lành sao nổi. Tôi giật mình tỉnh hẳn. Đối diện ánh mắt hung dữ của bà. Ngẩn ra cái gì? Bố mày sắp về tới nơi rồi. Không mau đi khuân đồ cho bà à? Định chờ bà già này tự làm chắc. Nghe giọng điệu quen thuộc này, tôi mới nhận ra mình sống lại rồi. Bà thấy tôi dậy, cũng lật đật bước ra cửa. Nhưng ngay giây sau, một người lao vào, húc ngã bà, là mẹ tôi. Mẹ lao tới trước mặt tôi. Tốt quá, con không sao. Tôi phản ứng ngay tức khắc. Mẹ tôi cũng sống lại rồi. Đột nhiên, tôi để ý bà nội phía sau mẹ, đang ôm eo. Chết à, mày muốn húc chết bà già này hả? Đồ vô lương tâm. Tôi vội nháy mắt với mẹ. Mẹ cũng hiểu ý ngay. Mẹ cũng ở đây à? Con không để ý. Bà hiếm khi gặp được con dâu ngoan thế. Đợi Đại Dũng về, mày cứ liệu hồn, tin tôi và mẹ trùng xuống ngay. Vì bố tôi hiếu thuận mù quáng, kiếp trước nếu không vì bố nghe lời bà. Cả nhà tôi đâu ra nông nỗi đó. Đợi bà đi ra ngoài, mẹ nắm chặt tay tôi. Bình tĩnh, đừng sợ. Lần này dù mẹ có liều mạng, cũng phải đuổi bố mày với bà già chết tiệt kia đi. Rồi mẹ ông tôi khóc nức nở. Mẹ thế không để con bị đói chết lần nữa đâu. Kiếp trước cũng bắt đầu mưa lớn từ lúc này. Lúc đầu chẳng ai để tâm, nhưng mưa cứ ngày càng to. Chẳng bao lâu, lũ lụt bùng phát khắp nơi. Chẳng thể ra ngoài mua đồ được nữa. Ngày nào cũng có người đói chết, khát chết. Nhà tôi nhờ có siêu thị nhỏ, đồ đạc đủ dùng bình thường. Sống 2 năm cũng chẳng vấn đề. Nhưng bà nội lại giơ dao phay. Mỗi ngày chỉ phát cho một ổ bánh mì, một chai nước. Sau đó tôi đòi tới thoi thóp. Bố tôi định xông vào lấy đồ ăn. Bố còn định lao lên. Bà gầm lên, vùng dao loạn xạ. Ba con đen nếu bố dám xông tới, bà sẽ chạy ra ngoài hét lên nhà tôi đầy đồ. Bố tôi bó tay, chỉ biết quỳ xuống dập đầu. Mẹ ơi, cho thêm cái bánh mì thôi. Còn bao nhiêu kia mà. Cho con cầm hơi được không? Nhưng bà nhất quyết không cho. Cuối cùng tôi đói chết tôi. Bố mẹ tôi tuyệt vọng nhảy xuống nước tự tử. Lúc đó nhà chú nhỏ chèo thuyền cao su tới. Ba thấy chú nhỏ thì mừng như trúng số. Các con tới rồi. Nhìn này, bao nhiêu đồ mẹ giữ kỹ lắm. Các con muốn ăn gì cứ lấy. Nghĩ tới đây tôi tức nghiến răng. Tôi thầm thế trong lòng. Kiếp này phải đuổi bà già chết tiệt này đi. Đúng lúc này, bố tôi lái xe về. Mẹ kéo tôi chạy ra. Thấy bố ướt sũng nước mưa. Bà cũng lật đật ra mách lẻo. Đại Dũng, con về rồi. Con không về sớm, bà suýt bị mẹ con chúng nó hại chết. Con dâu mày độc ác lắm. Vừa nãy cố tình húc bà vào khung cửa. Nhìn đây, bầm tím hết rồi. Nhưng bố tôi không như kiếp trước. Không mắng mẹ ngay trước mặt bà. Rồi sau lén xin lỗi tụi tôi. Bố trừng mắt nhìn bà. Mẹ, ngoài kia mưa to lắm. Con thấy mọi người đang tranh nhau đồ. Không biết bên chú nhỏ thế nào nữa. Bà nghe xong ngờ ra. Gì mà tranh nhau đồ. Bà đầy thắc mắc. Mới ngày đầu mưa lớn thôi mà. Sao đã có người cướp đồ rồi? Nhưng bà vẫn tin sái cổ. Thế nhà chú nhỏ phải làm sao đây? Đại Dũng, con mau mang đồ qua cho chúng nó đi. Con vừa nhập hàng về đúng không? Bố tôi gật đầu. Mẹ, con định mang hết lô hàng lần này qua nhà chú. Mẹ cũng theo con đi luôn nhé. Dạo trước mẹ chẳng bảo muốn qua đó chơi sao? Sang nhà chú ở vài ngày. Đợi mưa tạnh, con sẽ qua đón mẹ về. Bà đúng là động lòng ngay. Được, con chu đáo thật. Để mẹ đi lấy ít đồ. Mình đi ngay thôi. Nói xong bà chạy vào phòng thu dọn. Tôi nhịn không nổi hỏi bố. Bố cũng sống lại đúng không? Bố tôi bật khóc nức nở. Quỳ sụp xuống, tự tát mình mấy cái. Tiểu Lệ, Đại Dũng, bố ngu quá mới hại chết hai mẹ con. Bố đáng chết lắm. Bố thật đáng chết. Tôi với mẹ cũng khóc theo. Lao tới ôm chầm lấy bố. Bố thề với tôi và mẹ.
Các con yên tâm, kiếp này không ai hại được nhà mình nữa. Chẳng mấy chốc, bà xách một đống vali ra. Nhìn qua là biết bà khoan kha khá đồ nhà tôi. Nhưng tụi tôi chẳng nói gì. Chỉ mong bà đi lẹ cho xong. Đợi bà lên xe, bố thì thào với mẹ. Bố thuê cái nhà đối diện rồi. Mật mã là sinh nhật Đại Dũng. Hai mẹ con qua xem trước đi, đợi bố về sẽ rời đồ qua. Tôi với mẹ vội chạy qua ngay. Tòa nhà này sát đường lớn. Nhìn thẳng ra siêu thị nhà tôi với cổng khu. May là tụi tôi chẳng thân với hàng xóm. Chẳng ai biết nhà tôi có siêu thị. Không lo bị ai cướp đồ nữa. Tới 4 giờ chiều, bố lái xe tải nhỏ về. Bố đóng cửa siêu thị, bắt đầu cùng mẹ sắp xếp đồ. Rời sang nhà mới để tránh bị để ý. Tụi tôi chỉ rời đồ ban đêm. Mất cả tuần mới xong hết. Bố còn bảo tụi tôi, bố chọn thuê chỗ này, ngoài tiện khuân đồ thì an ninh ở đây cũng tốt lắm. Kính cửa sổ là loại chống đạn luôn. Thế này khỏi cần sửa sang nhà. Động tĩnh lớn quá lại dễ bị để ý. Sau đó, tụi tôi chia nhau mua thêm dao với búa. Để phòng thân, thêm cả đống thuốc và vitamin. Rồi không ra ngoài nữa. Lúc này mưa lớn đã kéo dài hơn chục ngày. Dân chúng cuối cùng cũng thấy lạ. Bắt đầu điên cuồng cướp đồ. Rồi bố tôi nhận điện thoại từ bà. Bố vốn không muốn nghe. Nhưng tôi nghĩ giờ phải giữ yên bà với nhà chú nhỏ. Dù gì nước chưa ngập lên đâu. Chúng còn có thể qua quậy phá. Lúc đó sẽ lộ chuyện nhà mình đầy đồ. Bố tôi đồng tình lắm, nên nhấc máy nghe luôn. Giọng bà vang lên bên kia. Đại Dũng, mày mau mang đồ siêu thị qua đây đi. Mày muốn mẹ với chú mày đói chết hả? Thấy bố tôi im thìn thít, bà lại gào, có nghe không hả? Mày nghe bà nói không? Mau mang rau củ với đồ ăn liền qua đây. Bên cạnh còn tiếng thì thào của chú nhỏ. Mẹ, từng này sao đủ? Nhà anh cả có 3 người thôi, ăn chẳng bao nhiêu. Mẹ bảo anh mang hết đống đồ siêu thị. Qua chỗ tụi con luôn đi. Chú nhỏ cũng hùa theo. Đúng đó mẹ. Dù sao cũng phải trở qua. Thôi thì gửi một lần cho đủ luôn. Kẻo sau này đường xá khó đi. Cũng đỡ phiền anh tôi. Đúng không nào? Bà nghe xong mừng rơn. Nghe thấy chưa hả? Đại Dũng, chú nhỏ lo cho mày thế đấy. Tôi suýt phì cười vì tức. Mẹ tôi thì tức đến trắng mặt. Nhưng bố tôi lại bảo bà. Được, con sẽ mang đồ qua ngay. Điện thoại vừa cúp, mẹ tôi không nhịn nổi hét lên. Đại Dũng, tôi tưởng anh chết một lần. Đầu óc tỉnh táo ra rồi. Ai ngờ anh vẫn ngu như bò. Tôi nói luôn. Trừ phi tôi chết. Không thì đừng hòng mang một món nào qua đó. Bố tôi vội giải thích. Tiểu Lệ, con nghĩ gì thế? Yên tâm, kiếp này ngoài con với Đại Dũng. Sống chết của ai bố cũng mặc kệ. Thế sao trong điện thoại anh nói vậy? Chẳng phải con bảo phải giữ yên chúng trước sao? Đừng lo, đợi tí, bố tự có cách bịt miệng chúng. Nói xong bố tôi đi làm cơm luôn. Đợi tụi tôi no nê xong, bà lại gọi tới lần nữa. Bố cố ý hé cửa sổ một khe, để tiếng mưa lọt vào, rồi nghe máy. Đại Dũng, sao mày lâu thế chưa qua hả? Mẹ, con định mang nhiều đồ qua cho mẹ chút, nên mới chậm tí. Được, vậy mau lên. Cháu mày đói sắp chết rồi đây. Tôi vừa thở dài một cái. Mẹ, con cũng muốn nhanh chứ. Nhưng nước ngập sâu quá. Xe tải nhỏ vừa ra ngoài là tắt máy luôn. Giờ có khởi động thế nào cũng không nổ. Chú nhỏ nghe xong cuống lên, gào qua điện thoại. Anh, sao anh bất cẩn thế hả? Không đi từ từ được sao? Tôi nóng lòng quá mà. Đừng lo, tôi đi sửa xe ngay đây. Mấy người ra ngoài mua tạm ít đồ. Cầm cự thêm 2 ngày, tôi bảo đảm sẽ mang qua. Bắt tụi tôi tự bỏ tiền mua hả? Nhà anh có sẵn đồ, sao tụi tôi phải mua? Mà anh biết nhà tụi tôi khó khăn thế nào. Đã vậy còn thêm mẹ ở đây, thêm cái miệng ăn nữa. Bố tôi nghe mà tức sôi máu. Bà già có ăn bao nhiêu đâu mà. Nhưng bố vẫn cố kìm xuống. Chẳng phải hết cách sao nổi. Nếu mấy người thiếu tiền, tôi chuyển qua cho chút. Nghe bố tôi sẽ gửi tiền. Bên kia lập tức im re. Bố tôi cúp máy xong, ngẩn ra im lặng. Tôi an ủi, không sao đâu. Chúng có tiền nối đi nữa. Không mua được đồ cũng vô dụng. Chẳng đáng để tức chuyện này. Tôi tức không chịu nổi.
Kiếp trước nửa năm sau chúng mới mò tới nhà mình. Nghĩa là lúc đầu chúng vẫn mua được đồ. Vậy mà cứ đòi hỏi nhà mình suốt. Chẳng bằng sống chết của cả nhà ba người tụi tôi. Mẹ tôi cười lạnh. Vậy càng tốt. Chúng bất nhân. Đừng trách tụi mình bất nghĩa.